Church Sangha out of compassion for the sake of this assembly and all living beings. Please turn the wonderful Dharma wheel to teach and guide us how to end birth and death, leave suffering and attain bliss, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tạng thính, vì thứ pháp hội cập nhật thiết chúng sanh, thịnh chiến diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tư ly cố đạt lạc, tập chứng vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Nam mô Saranto Suchedo Ye Alahadi Samyao Samputo Xie. Nam mô Tadaktha Toya Daya Alahade Tamyo Tambo Dato. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. And now that I'm able to see and hear, I will receive and maintain it. I vow to fathom the thus come one's true and actual principles. Wu shang sheng she wei miao fa bai jian wan jian nan zao yu wo jian jian wan de shou chi yuan jie ru lai zhen shi yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Sixth Patriarch, Venerable YongHua, Venerable Left-Form People, and all good no advisors, Amitofo. Chư Phật Bồ Sát, Liêu Tzu, Sư Phụ Sang Rần, Ơ Wei Chu Cha Rần, Ơ Wei Sang Chư Sư, Amitofo. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Lục Tổ, Hòa Thượng Thiên Hóa, quý thầy cô và quý vị thiện tri thức, A Di Đà Phật. All right, today is the 21st of April, 2019. We are in Rosemead, California at Wei Mountain Temple to continue discussing the Sixth Patriarch Sutra. We're currently on slide 85. We still have slide 85? My goodness. So it says that in talking about, thank you very much. Yeah. So that's fine, I'm fine. What? So people can see. Oh, duplicate. Can you see now? Finally? So how did you know what to recite? That's different? Oh, that was PowerPoint. This is Google thing. It was working when we were reciting. I see. Yeah, we're working for PowerPoint, but this is Google Slides. That's different. I see. Okay, the context is that our Buddha nature emits a light that can purify our six sense organs and break through the six desire heavens. Nói về cái Phật tánh của mình phát cái hào quang và có thể thanh tịnh hóa cái lục nhập của mình và có thể phá tan được cái lục thiên, lục dục thiên.
So we were talking last week about the six desire heavens. Tuần trước mình nói về cái lục cái sáu cõi trời trên cái dục giới này. So I got this the documentation here prepared from the DRBA. Actually, the person who prepared this is Heng Chao or Dr. Martin Van Hoven. Cái tài liệu thì có là từ thầy Hằng Châu, bây giờ là Dr. Van Hoven. He's a professor at Graduate Theology Union in Berkeley. Thì ông là làm giáo sư ở cái trường đó. He had a PhD in Buddhology from U Wisconsin. Ông có được cái bằng tiến sĩ Phật học về trường U Wisconsin, là trường Phật học giỏi nhất. It's a top school in Buddhology. Okay. So anyway, so he's very solid. His information is very solid. His book is very good. I highly recommend it for you to read. Cái sách này hay lắm. It's free, and it says a brief introduction to Buddhism. Okay, cái lời giới thiệu về cái Phật giáo. It's in English only, and it's a pretty good way of presenting Buddhism. Okay. Sách này rất là khá. I really like this. In the back of it, it has some information about the six desire heavens. Ở phía sau nó có cái chi tiết về cái lục thiên trong cái dục giới này. So for example, the heaven of the four kings. This I'm quoting page 103, trang 103. It's in the library too, by the way. We have quite a few of these books. I like it. Yeah, hello boy. Yeah. All right. Feel better? Yeah. The heaven of the four kings. Oh yeah. Join in. So the heaven of four kings. This one here. This first heaven here, right here. Okay. Right over there. Last week I didn't have this information. One day in that heaven is equivalent to 50 human years. Một ngày ở cái cõi tứ thiên vương này đó là nó tương ưng với là 50 năm của cái cõi thì nhân gian này. Okay, so to live one day there is equivalent to us living to the ripe age of 50, which is not many of you have this experience yet. 50 tuổi là đa số quý vị còn dưới 50 tuổi. Who's over 50 by the way? 1, 2, 3, 4, 5. You see? That's what I mean. You are too young. You don't even haven't lived one day yet in the four heavenly king heaven. Quý vị đại đa số quý vị là chưa sống được một ngày trên cõi thiên nữa. Think about it. Yeah, you bunch of teeny boppers. Okay, so one day there's 50 human years. How tall are they? How tall are these gods? 750 feet. They're that tall. They're very tall, 750 feet, which is about 100 times, more than 100 times taller than Kareem Abdul-Jabbar, those NBA players. So you put 100 of these on top of each other, it's the height of the average God up there. Okay, so far so good. That's how tall they are. It doesn't say how heavy they are. I think it's a top secret, confidential information. Không có nói về cái cân nó nặng bao nhiêu, chắc cái này là bí mật mà họ muốn giữ cái bí mật của người mập của người tiên. We don't know how fat these people are. And so what is the average lifespan of these gods? 500 years. Sống trung bình là 500 tuổi. Okay, which is equivalent to 9 million years here. Có nghĩa là sống 9 triệu năm ở đây. So that's why when you go up there,
we die in a few days of their 2 days we dead down here and they still haven't even grown up yet. Quý vị thấy tôi cười không? Mình lên cõi kia đó là mình ở đây mình chết rồi, chết ngủm củ tỏi, họ mới vẫn còn mới được có 2 ngày à. Okay. Any questions? Joseph? Any questions? No? Okay. All right. When you're born there, you're as big as a 5-year-old human. Okay. Sinh lên nó to bằng cái almost it's a when you're born there, you're a lot bigger than Alung right there. Okay. All right. Next heaven of 33. Sang thứ nhì là cái cõi trời cái trời đau lợi. Okay. One day there is equivalent to 100 human years. Một ngày ở đó là bằng 100 năm ở đây. Meaning that they live one day there and we dead already. Most of us will be dead already. So the average lifespan is 1,000 heaven years. Trung bình họ sống 1.000 năm ở đó. Equivalent to 36 million years down here. That is why up there, when they tell us that you have eternal life. God, the Christian God, is eternal because we dead so way before the God is even knows anything. Okay. And bởi trên cái Thiên Chúa giáo ta nói là cuộc sống trường cửu như vậy, thà sống 30 triệu năm. Their eternity is actually equivalent to 36 million years. So we Buddhists know how long these people live, these gods live. Thành cái Phật giáo chúng ta biết rất là chính xác là họ sống bao lâu. Okay. So the misconception that they teach their followers that the eternal life is not true. It's only 36 million years. Mấy cái hồi dạy là cuộc sống trường cửu thực sự là mới có 36 triệu năm thôi. It's just so long that no one can even fathom. Họ không thể tưởng tượng. Mình ở đây mình tưởng tượng sống 36 triệu năm. Can you imagine 36 million years? How much sliced bread you need to consume over 36 million years? It's inconceivable. Tưởng tượng quý vị ăn biết bao nhiêu là gạo, bao gạo. Huh? Yes, ma'am. Tao Li. Yeah. Tao Li. Li is sharp. Tao Li Thiên. 보리천. 보리천 같아요. 보리천? 네, 보리천, 보리천 그런 거 다 얘기하는 거. Okay. How are they? 1,500 feet. That's taller than the Empire State Building. Think about it. Cao 1,500 feet. Any questions? It's ruled by Chakra, the god of the Christian Bible. See, we Buddhists know so much about their heavens, and they know so little about ours. Quý vị thấy Phật giáo mình chính xác dễ sợ, mình biết rõ ràng về họ lắm. Any questions? Next heaven of Suyama heaven, third heaven. So far so good. So this is what the Buddha described to us. It's not made up. Đây là lời Phật dạy đấy nghe, không phải mình chế ra đâu. Okay? It's called Suyama heaven, or meaning well divided time. Suyama, what's the Chinese for Suyama? I forgot. Suyama. Tô Xoài.
Hả? Tô xoài. Xu yên mộ. Xu yên mộ thiên. Okay? Well divided time. Okay? One day is equivalent to 200 human years. Một ngày nó bằng 200 năm. Ở cõi trời này. Một ngày trên kia là bằng 200 năm ở cõi nhân gian này. Okay? A lifespan there is 2,000 heaven years. Trung bình là sống 2,000 năm ở trên cõi trời đó. Equivalent to, you guessed it, 144 million years. Có nghĩa là bằng trung một ngày, một người sống bên kia cõi trời sống trung bình 144 triệu năm. Imagine how much money you can make 144 million years. You are trillionaires and quadrillionaires. Cái vị tưởng tượng. Okay, let's say on the average you make 100,000 per year, and you multiply by 144 million years, you're really very, very wealthy. Là giàu dễ sợ. So you can imagine the kind of blessing you need to have to go up to that heaven. Cái vị tưởng tượng mà sống lâu như vậy phải cần biết bao nhiêu phước để mà lên được lên sống cái cõi đó. You see that? It takes a lot of blessing. Cần rất là nhiều phước to live that long. Yes? Okay. What is the nature of this heaven? Why is called Suyama? Tại sao gọi là cái cõi Suyama? It says the gods are always joyful, singing songs from morning till night. Nói ở cái cõi trời này người ta rất là hạnh phúc, rất là sung sướng, suốt ngày từ sáng tới tối là ca hát. So that's why you notice what happens when we happy down here. Quý vị tưởng tượng khi mình vui chuyện gì xảy ra? We sing, don't we? I'm so happy. Huh? It's why is that? Because it's your habit energy from that heaven. Tại sao quý vị ca hát khi quý vị vui vẻ, sung sướng? Tại vì cái đó cái tập khí từ cái cõi trời đó. Is it clear? Meaning that you used to live in a heaven. That's why now when you're happy, you sing. Does it make sense to you? Quý vị biết không? Là tại vì lúc trước quý vị đã từng tới ở cõi trời này rồi và ca hát suốt ngày. Thành bây giờ xuống cõi này đó, quý vị vẫn còn cái tập khí cũ đó là mỗi lần sung sướng là thích ca hát nhảy múa. Isn't it cool? It's a small world. Don't think that that we are disconnected. There's a continuity. Quý vị thấy có sự liên hệ rất là mật thiết với nhau. Does it make sense? These human habits, energy we have actually is from a prior lives. Nói cách khác, những cái tập khí mình có là từ những cái kiếp trước của mình. Does it make sense? Yes or no? Okay. And the fourth heaven is Tushita heaven. Tô xoài, right? Tô xoài thiên. Contentment. Tushita means contentment heaven. Okay? One day is equivalent to một ngày bao nhiêu? Một ngày trên kia bao nhiêu? One day is equivalent to 400 human years. Very good. Okay? Who said 400? Oh yeah, the postman. I've been there The postman says, I was there. You remember how tall you were back then? Do you remember? He says, before, he used to be 3,000 feet tall. Lúc đó ông trên cõi trời đó, ông là 3,000 feet, cao 3,000 feet. Think about how big these houses are. Nhà cửa nó to dễ sợ. Can you imagine the Ferraris? How big the Ferrari is up there? Huh?
So the average lifespan is, trên kia là trung bình sống bao nhiêu năm? 4,000 years. Okay? Equivalent to 576 million. somebody cheated. 4 is close to 600 million years. Gần 600 triệu năm. Isn't it fascinating? Quý vị, can you imagine what you're going to do for 600 million years? Quý vị tưởng tượng, quý vị mà sống 600 triệu năm, quý vị làm gì? Huh? How many children are you going to father? Đẻ biết bao nhiêu đứa con hả? How many TV shows? Netflix will be out of business. Huh? Trời, gia đình chắc là đông nghẹt đường. Why are they so? Why is it called joyful contentment? Tại sao gọi là cõi trời mà rất là vui hỷ túc? Here it says very interesting. It says the gods totally free from all worries, very content. Tất cả quả trên kia họ không có cái lo âu gì cả và rất là thỏa mãn. Questions? Isn't it fascinating? So happy, so content. All right. Next heaven, fifth desire heaven. Cõi trời thứ 5. It's called bliss from transformation heaven. Cái hỷ từ cái hóa, tha hóa hỷ. Okay. Hóa hỷ. One day is 800 human years. Một ngày là tương ứng, trên kia là tương ứng với 800 năm cõi này. How tall are they? Hey, anyone? Cao bao nhiêu? 6,000 feet. Trật lắm. How tall? Huh? 3,500 feet. Cao 3.500 feet. Okay. Average lifespan. Trung bình là sống bao lâu? Huh? You cheated again. 2.3 billion years. Họ sống trung bình 2.3 tỷ năm. Billion years. Okay? What is a characteristic? They can transform their own happiness. Food and clothing appears as a thing of them. Họ từ biến hóa ra cái hạnh phúc của họ, và đồ ăn và áo quần tự động nó hiện ra, khi mà nghĩ tới nó hiện ra. When they think of Armani suits, they appear. Muốn mặc cái áo complete một cái nó hiện cái áo ra. Okay. You think about sushi, sushi appears. Kimchi, don't need to make it. Đồ ăn là muốn gì là có hiện ra ngay lập tức. Okay. Any questions? Huh? Finally, the highest level heaven in the sixth desire realm. Cuối cùng, cái lục trời thứ 6 là self-mastery over others, transformation heaven. It's where their one day is equivalent to 1,600 human years. Cái cõi trời này một ngày là bằng 1.600 năm của dưới này. They're tall. How tall are they? Cao bao nhiêu? Huh? No, 4,500 feet. You guys are all off. Đếm trật lất hết. Đoán trật lất hết. Okay? How many heaven years? Average lifespan. Trung bình sống bao nhiêu năm? 16,000 heaven years. Equivalent to 9.2 billion human years. Thế là 9 tỷ năm ở dưới này.
All right. The demons and the retinues dwell there. Tụi ma và những cái quyến thuộc nó ở đó. The king of demons, Mara, stays there. Và nhất là ma vương nó sống ở đó. There are many demon kings, by the way. Not just Mara, it's many more. Không phải ma vương, không phải là một đâu, nhiều ma vương lắm. Each one has their own specialties. Mỗi ma vương nó có cái biệt tài khác nhau. Alright? I recommend this book. Read it. Okay? As your homework. Đọc cái này cho vui. It's kind of cool information. It has more information about the heavens as well. Còn có những cái chi tiết về những cái cõi trời khác nữa. Alright? Any questions? Yes. Thưa thầy, mấy cái cõi trời đó sắp nó có viết ra là bao nhiêu triệu năm thì còn ở địa ngục sao thầy? What about the hells? Hell's information is partially in the Earth Sutra. Về cái địa ngục á, thì chi tiết ở trong cái kinh Địa Tạng đó. Okay, there's a lot of information in the Earth Sutra. Kinh Địa Tạng có nhiều cái chi tiết lắm. But basically the hells also have many different types of hells. Mỗi cái cõi địa ngục nó có nhiều loại khác nhau. The hells have countless types of hells. Cái địa ngục nó có vô lượng vô biên các loại địa ngục. Countless. Vì đó cannot count. Why is that? Tại sao như vậy? Because each hell corresponds to an evil in your mind. Mỗi cái cõi địa ngục đó mỗi cõi địa ngục đó nó liên quan tới một cái tà ác trong tâm của quý vị. Each of the evil in your mind, okay, creates a special kind of hell. Mỗi cái gian ác của trong óc quý vị đó nó tạo một cái loại địa ngục riêng để mà trừng phạt cái tội đó. So each evil in your mind right there, anger, cái nóng giận, okay, creates a hell to punish you for being angry.อย่างquý vị nổi giận đó, thì có một cái loại địa ngục nó được tạo ra để nó trừng phạt quý vị về cái tội nổi nóng. Why are you nodding your head, Billy? Huh? All right. So that's why there are countless hells. Bởi vậy nó có vô lượng vô biên cái loại địa ngục. Okay. There's the worst kind is called Avicii hell. Cái loại địa ngục mà tệ nhất á, nguy hiểm nhất á, mà dễ sợ nhất á, là địa ngục A Tỳ. Avicii hells. Okay. Địa ngục A Tỳ. How do you get there? Hey Alung, you know how to get there to Avicii hell, Alung? Có ai biết làm sao tới địa ngục A Tỳ không? Anyone? So depending on the severity of your offenses, tùy cái trình độ mà nó nặng nhẹ của cái nghiệp của quý vị thì có quý vị đọa địa ngục khác nhau. So the more severe your offenses, the more you fall into a worse hell. Okay, thành cái tội càng nặng chừng nào thì ở địa ngục nó càng nặng càng lâu chừng đấy. Okay, and the worst kind is Avicii hell, và cái tội nặng nhất là cái tội địa ngục tệ nhất là địa ngục A Tỳ. Okay, what is Avicii hell? A Tỳ nghĩa là sao? Avicii meaning that unintermittent hell, gọi là địa ngục vô gián. What does it mean, unintermittent? What happens when you go to the hells is for you to get tortured and punished, like the black sites that the CIA used to operate. Okay? Funny. Yeah, someone has a weird sense of humor.
Cái vì những cái loại địa ngục đó nó tạo ra để nó tra tấn quý vị. For you to get tortured. Okay? Địa ngục nó để tra tấn, làm quý vị đau khổ. Okay? And what happened is that these hells, you get tortured day and night, được tra tấn ngày đêm. In the unintermittent hell, thế cái địa ngục A Tỳ đó, địa ngục vô gián đó, okay? The suffering is constant, it never stops. Okay? Cái khổ địa ngục A Tỳ là cái vì cái sự tra tấn ngày đêm mà nó không bao giờ nó ngừng hết đó. Never. The pain never stops. Whereas the other hells, the lesser hells, sometimes you have a break. Cái địa ngục khác đó là cái vì lâu lâu được nghỉ. You have a break from the pain. Okay? For example, ví dụ, okay? Alung, will you highlight and demonstrate Alung, the bell here? Somebody hit the bell. Hit the bell. Bong. Đánh cái. That's it. Thank you. When you hit the bell right now, okay, down below, the hell down below here us right now. Khi mà quý vị đánh chuông như vậy, thỉnh chuông như vậy, thì cái địa ngục dưới chúng ta đó, okay, the being that being tortured right now, những cái người đang bị tra tấn đó, okay, the pain stops. The pain stops immediately. Đang bị tra tấn khổ sở thì nghe cái tiếng chuông này nó vang xuống dưới kia đó, thì cái đau đớn nó ngừng ngay lập tức, instantaneously, until the bell, the sound of the bell ends, then the pain resumes. Thì cho tới khi mà cái chuông mà nó ngưng lại thì cái đau khổ nó bắt đầu nó tiếp tục lại. This is why in Buddhism we professionals know. That's why we get the best bell possible, because the bell possible will last a long time. Bởi vì cái chuông mà nó là tốt đó, mình đánh một cái, thỉnh một cái, nó ngưng, nó kéo dài như vậy đó. Thành như vậy cái chúng sanh dưới địa ngục nó bớt khổ. So what happens every time you hit the bell, the hell living beings down there, the suffering ceases instantaneously. Cái chuông đánh một cái, thỉnh một cái là cái đau khổ nó ngừng lại. Thành bởi mình thỉnh là chuông nó tốt vì vậy. That's why we spend money to get the best bell possible. I spend money to get the best bell possible. The cheaper bells don't last, the sound doesn't last as long. Những cái loại chuông mà nó rẻ tiền đó, nó không ngân lâu bằng cái loại này. So it's an act of compassion. Đây là một cái lòng từ bi mình làm những cái chuyện này. Okay, the other people don't know better. Even like you at home, when you hit the bell at home, you get a bell home, get the best bell possible. Thành quý vị ở nhà thỉnh cái chuông, thỉnh là chuông rất là tốt để mình đánh gõ một cái nó vang như vậy, thì đang giúp những chúng sanh ở dưới trong cõi địa ngục. So every time you hit the bell, you're helping these hell beings down there have relief from their torture, the suffering from a torture. Thành ra ngưng như vậy, nó ngừng cái sự đau khổ của chúng sanh ở dưới cõi địa ngục. So far so good. Okay? You have a question over here. Vậy tất cả mọi người miễn là đánh chuông đều là ở dưới đều ngưng, hay là chỉ có người xuất gia đánh chuông thì không? So does it apply to everyone? Or is it only for left home people? It's the bell, it's not the hand. Okay, cái đó là cái chuông thôi. Cái chuông, âm thanh của cái chuông chứ phải cái người đánh. It's not the person who hit the bell, it's the sound of the bell that has that effect. Cái âm thanh nó có cái kết quả, cái hiệu nghiệm như vậy.
Do church bells have the same effect? Church, I don't know. Cái nhà thờ sao? Nó thầy không biết. Okay. This is a Buddhist instrument. Okay. Đây là một cái pháp khí của bên pháp cụ bên Phật giáo mình. It's different. So but I don't know about the church. Về cái chuông nhà thờ thầy không biết chuyện đó. Okay. Yes, ma'am. Time of the day can use the fish. Is it right, or it's just their tradition that has no background of the knowledge? I don't know about the woodfish. Okay. In our Chinese system, I learned the woodfish is used for different reasons. It's for cultivation. Okay. So I don't know about. I don't have that information. You can eat it when it's not the right time. Yeah. No, what happened is that these Dharma instruments, when you hit them, you convoke all the invisible beings. For example, when you hit like that, hit the bell like that, okay? You hit the drum like that, hit the woodfish. The invisible beings hear that, and they come here. They immediately drop everything and come here, and thinking is a Dharma assembly. So that is why, typically, when we practice, okay, for example, the boys and girls, when you practice the Di Chong, practice the bell, practice everything, you should put a sign up there that says, this is a practice, please ignore this. Because when you hit the bell like that, they come and stand there, unlike you. Okay? The Koreans are interesting. The Koreans that come to a Dharma assembly, they sit down, they wait. Okay? They sit on their feet and they wait. Tại vì cái truyền thống bên tuổi hộ Pháp á, là họ nghe cái âm thanh cái chuông của trống và là mõ này nọ thì họ chạy tới cái Phật điện, họ đứng họ đợi. They stand there, they come here, they stand here and wait for the assembly to begin. Đợi cái lễ nó bắt đầu. Okay? So that's why when you hit the sound there, they say, oh, I'm late for a Dharma assembly. Thành khi họ nghe cái âm thanh mà chuông trống này nọ, họ tưởng là có cái lễ, họ lật chạy tới để tham dự. That's why when we practice, you should have a sign. Now you know. Because if you don't, they get very upset. Thành ra cái người xuất gia, tại gia mình là dợt mấy cái pháp khí này đó. Cái để cái bảng đó là chúng tôi đang tập dợt. Typically you put a sign up there. It says, practice session, please ignore us. Nó là chúng tôi đang giật thôi, đừng có giận. Don't get upset at us. Okay? So far so good. So that's the reason why you don't want to hit these Dharma instruments in general. Thành thường người ta không nên đánh những cái pháp khí như vậy. In typical temple, you don't mess around with this. You don't allow boys to hit it, you know, bok, you know. It's just like that. You cannot. Okay? Chùa mình thì hơi cuội quạng. Our temple is a little bit lax. We are Americanized. We said the Dharma protectors come here and say waiting for the guests. Say, oh no, it's not. It's not. Let's go away. Tới đây mà nó sẽ đuổi đi, không sao. Okay? But in a typical traditional temple, you need to be respectful because they get upset. Cái chùa thường, cái chùa Tàu thường, người ta cẩn thận hơn nhiều. We Americanized. We say, it's okay, man. Yes. You announce it vocally, but the people who come late, the beings who come late, they still get upset and they'll beat up on you. Can usually put a sign. Okay, girls, boys and girls. Hey, Xian Chu, don't fall asleep. This is important information. Xian Che, don't fall asleep. Mấy ông sư đừng có ngủ gà ngủ gật. Yes, sir. Cái câu mà con thấy cái này rất là hay mà trong kinh Quan Nghiêm lấy ra không phải là chơi, mà có một vài vị sa di ở đây con nhé, mà có vẻ như không tin và có vẻ phỉ báng, tại vì cái thuyết pháp di tận tạo để có một con sa di mà đi rồi sao mà nó làm sao như nào vậy? Thì đâu còn sa di nào nữa đâu. Mình đánh lên đó thì thầy nói là sau cái kệ con đánh chuông á, nghe tiếng chuông kèn mỏng nhẹ, tiếng huệ thượng bồ đề sanh, lìa địa ngục khỏi hầm lửa, dưới hành Phật tổ chúng sanh. Mình tĩnh tâm mình gõ thì nó mắc vô mai cái thầy nói nên nó gõ nó
chơi mà mình được đi giúp hộ người ta, giúp người ta, chứ không phải là cái bổn phận mà nên gõ như ở một làng quánh chuông mà kêu mấy ông xã lại tập hợp dân nữa đi kinh tế mới, không phải vậy. So he's saying that in Buddhism, we do these Dharma instruments because it's a part of the Buddhist teaching to help living beings relieve the suffering. It's not like the non-Buddhist thing where they do it for different purposes. Okay? Any other questions? Yes, ma'am. Next. You have to train the boys to do that. You know, hey boy, that way. Yeah. Master, when I go to the Vietnamese temple in the past, so when we offering incense, they would do the hit on the bell. Yeah. So what does that mean? I have no idea. Oh, okay. Why they do that? It's like, It's maybe a tradition thing, but for us Chinese, we don't necessarily do that. Some Chinese temple do that. I don't understand. Okay. Như chùa Việt Nam ta gõ thỉnh ba chuông khi mà cúng hương này nọ, hoặc là đánh lễ. Maybe not to offer incense, but also bow. You say bing and you bow, and you do second bow bing, and a third bow bong, that kind of thing. I don't understand why. Thầy không hiểu tại sao mà gõ mấy chuyện đó. Okay. All right. Anything else? Ai thắc mắc gì khác không? So it's funny that we went to Korean temples. They don't use the big bells like that. Cái tới cái chùa Đại Hàn, người ta không xài cái đại chung như vậy. You see that? For us in Chinese system, it's an act of compassion. Cái chùa mà người Tàu thì ta dùng cái đó để mà cứu độ cái chúng sanh ở dưới địa ngục, to help the help beings. All right. Any other questions? All right. Next, slide number 86. Tấm 86. Sutra text. The self-nature inwardly illuminates and casts out the three poisons. The hells and all such offenses are destroyed at once. Inwardly and outwardly, there's bright penetration. This is no different from the West. But if you do not cultivate, how can you go there? Chư sinh内trào,三毒, chí, chú, 地狱等罪, 意识消灭, 内外明彻, 不异西方, 不作此修, 如何道比? Tự tánh nội chiếu tâm độc liền trục, các tội địa ngục nhất thời tiêu diệt, trong ngoài sáng thấu không khác Tây phương, nếu không tu như thế làm sao đến kia. Okay. And slide number 87, tấm 87. The self-nature inwardly illuminates and casts out the three poisons. Okay. This is a description of the process of cultivation. Đây là giảng cho quý vị biết cái quá trình của cái tu hành là sao. Cultivation is to inwardly illuminate. Okay. Cái tu hành là mình nội chiếu. You don't look outside, đừng có nhìn ra ngoài. Okay. You look what is inner illumination. Tại sao gọi là nội chiếu? It means that you examine your own mistakes. Cái mình tự xét những cái lỗi lầm của mình. Don't look at others' mistakes. Đừng có nhìn tới lỗi người khác. Is that clear? The worldly people, cái người thế gian đó, người ta nhìn lỗi người khác. The worldly people said they look at others' faults. The worldly people specialize in experts at analyzing others' faults. Cái người thế gian đó, người ta rất là tài tình để mà khi
soi xét những cái lỗi người khác. See how noisy the boy is, how irreverent the boy is, how bad he is. Nhìn thấy lỗi người ta không? We excel at doing that. Okay, that's not cultivation. Mình nhìn lỗi người ta không phải là tu. Cultivation, sir, is not about reciting mantras. Cái tu hành không phải là tụng thần chú. Okay, because a ghost also can recite mantras. Con quỷ nó tụng thần chú cũng được. Yes or no? Ghosts can recite mantras too. Con quỷ nó tụng thần chú cũng được, khác gì cái việc đó. Anyone who can read can recite mantra. Ai mà đọc được cũng có thể tụng thần chú được. So reciting mantras, sir, is not cultivation. Cultivation is reciting mantras in order to illuminate and cast out the three poisons. Cái tụng thần chú mình là để mình soi sáng và mình diệt trừ cái tam độc của mình. Same thing is reciting the Buddha's name. Niệm Phật cũng như vậy. You recite the Buddha's name in order to illuminate and cast out the three poisons. Is that clear? Any problem with this? That is why when I look at the other groups, for example, I know of this Pure Land group. Nhưng bởi vì khi mà thầy gặp những cái nhóm khác mà họ tu hành đó, có cái nhóm Tịnh độ này, they're very, very, very popular, have a lot of followers. Họ có nhiều người đi theo tu pháp Tịnh độ lắm. But as soon as I look at them, I see they're so full of themselves. Thấy tụi nó rất là ngạo mạn, okay, tự cao lắm. They think they're better than us. Nó nghĩ họ giỏi hơn mình. Sounds familiar? I met anyone like that? Có ai gặp những người như vậy không? Billy, have you met anyone like that? There's one across the street here. Có người. You want to meet a person? I wouldn't, just cross the street. Trước chùa mình có người như vậy. Okay? They're so proud of themselves. They say, I'm better than you. Okay? These people are not cultivating. They're cultivating it wrong. Họ tu trật đường rồi. Is it clear? I'm not criticizing people. Don't take me wrong, please. Đừng hiểu lầm quý vị. Thưa thầy, I'm not looking at their mistakes. Thầy không nhìn tới lỗi người ta. Yes, I am. I'm not illuminating their mistakes. Quý vị, thầy không đang soi sáng cái lỗi người khác. Okay? Don't imitate me. Đừng mất trước thầy. You look at these people and say you ignore it. You only look at your own faults. Nhìn thấy lỗi mình thôi. You look at yourself and say, am I arrogant? Do I think I'm better than not others? Mình soi sáng, mình hỏi mình có giỏi, mình nghĩ là mình giỏi hơn người ta là không? Yes or no? Are you think you better than others? Cái nghĩ mình giỏi người khác không? 3 people, 4 people, bad cultivators. Mấy cái người nào tu trật rồi. Okay? They're all bad cultivators. 1, 2, 3, 4, 5. 5 people today are very bad cultivators because they only look at others' faults. Tại họ chuyên môn nhìn lỗi người khác. Okay? I am an expert at that. I'm dissect your mistakes with utmost precision. Thì nhìn cái lỗi quý vị mà rất là chính xác, tài tình hơn quý vị có thể thấy được much better than you can see it yourself. That's my specialty. Đó là cái nghề của thầy. Okay? If you do it like that, it's not called cultivation. Cái đó không phải là tu hành. Okay? If you cultivate and your right path, the more you cultivate, okay, the less egotistical you become. Tu mà đúng đó, càng ngày nó càng bớt cái ngạo mạn, bớt nghĩ mình hơn người ta, the less likely you are to think you're better than the next person. Then you're on the right path. Như vậy mới là đúng đường. You walk around, say, people come to the temple, say, what are you doing here? We're much better than you. Get out of here. Tới cái chùa mà người ta tới chùa mà quý vị nói là tới đây làm cái gì?
Quý vị là dân Basiloco, tới đây làm gì? Đừng có tới đây phí thì giờ của chúng tôi. Don't come here because we better than you. You are bicycle people, get out. Quý vị là Basiloco, đi chỗ khác chơi. Okay? Such temples, they don't cultivate. Mấy chỗ như vậy, nó không phải chỗ tu hành. Any questions? Any problems? I came from such a temple, by the way. I used to think I'm better than you. Trước thầy cái chùa thầy ở cũng như vậy đó. People come and they say we put up with you. Và cái chùa ở chùa đó quý vị tới là thầy chỉ là khó chịu. We are not comfortable because we feel you're so bicycle people. Hồi đó cái nhìn người ta phải tới chùa coi như là dân Basiloco vậy. And biểu môi. You see, you're so defiled. Quý vị quá bất tịnh, không thanh tịnh. It's true. It's true to you bicycle people. Đương nhiên quý vị là Basiloco rồi. But when you cultivate, you ignore that. Mình tu là mình bỏ qua những cái chuyện đó. You only look at your own faults. Nhìn thấy cái lỗi mình thôi. Is that clear? You look at your own greed, you look at your own anger, you look at your own stupidity. Nhìn tới cái tham lam của mình, nhìn tới cái sân si của mình. Mình chỉ làm như vậy thôi. That is called cultivation. Đó gọi là tu. Is that clear? So I have a hard time. You see, in my temple, if I see that you are haughty, you're arrogant towards the newcomers, then I will gently remind you by kicking you in the butt. Cái chùa mình như vậy đó. Quý vị thấy người ta tới mà quý vị có thái độ là cống cao ngã mạn là quý vị trật đường rồi đó, là thầy sẽ nhắc quý vị bằng cách là đã đít quý vị đó. Is that clear? It's okay for them to come here and look down upon us. Họ tới đây họ khinh thường chùa mình là được. Okay, it's perfectly okay because we're low lives. But you have no right to look down upon others. Họ tới họ khinh chùa mình là đúng, nhưng để mình không có quyền khinh người khác. Okay. Is that clear? And I'm very happy to say that except for Alung, the rest of you are really well behaved. Thành đây rất mừng là khi mà ngoài ra cái thằng nhóc A Lúng đó, quý vị ai cũng có cái cống cao ngã mạn. Okay. All right. Going back to slide 87, trở lại tấm 87. Then the hells and such offenses are destroyed at once. Okay. If you get rid of your 3 poisons, then the hells will be destroyed. That's how they destroy the hells. Nói cách khác, khi một quý vị bỏ tất cả cái tham sân si đó thì cái địa ngục nó sẽ biến mất, nó sẽ bị hủy diệt. Yes, question. Thầy, mình bỏ tham sân si nhưng mà cái địa ngục nó bỏ vậy, mình có nhận cái quả không thầy? Giống như mình gieo ác rồi mình có xuống dưới mình gặt quả. What do you, if you get rid of the 3 poisons, you still have to endure the retributions or not? Quý vị bỏ tham sân si còn nhận cái quả tham sân si là không? What do you think? Quý vị nghĩ sao? Yes? Yes? Why? It's fair. It's not fair. Well, you still enjoy your blessings. You still have your blessings. So you still have your unfortunate retributions as well. That's correct. What are the retributions? Retributions are the consequences of your prior offenses. Yes? Cái quả báo là cái gì? Quả báo là cái hậu quả của những cái
nghiệp mình tạo lúc trước. Okay? So even though you stop creating new offenses, mặc dù quý vị ngừng tạo nghiệp mới, but the old offenses still have the retribution coming. Mặc dù quý vị ngừng tạo cái nghiệp mới đó, nhưng cái nghiệp cũ nó vẫn còn cái quả của nó vẫn tới như thường. What is the proof? Bằng cớ chỗ nào? The Buddha is no longer creating new offenses. Đức Phật không tạo nghiệp mới nữa. You agree or disagree? The Buddha no longer creates offenses. Đức Phật không có tạo nghiệp, đúng không? Is that correct? Is that your understanding too? Đức Phật đâu có tạo nghiệp đâu. The Buddha creates no offenses. Is that correct? Ai không đồng ý? Cô Thân Hương có đồng ý là không? She's cautious. Look at this woman. Có tạo nghiệp. Vì sao Đức Phật còn tạo nghiệp là không? Thành Phật là không tạo nghiệp. He said after the Buddha became enlightened, he no longer creates offenses. Anyone says that Buddha creates offenses? What? Shoot him. Huh? Billy, catch him. Yeah. You think the Buddha creates offenses? Ông này ông nghĩ Đức Phật có tạo nghiệp. Đức Phật tạo nghiệp, nhưng mà cái đó giống như là Đức Phật dùng phương tiện thôi. Mình thấy là nghiệp, nhưng mà đối với Phật đâu có còn nghiệp nữa. Nonsense. The Buddha does not create offenses. Đừng có nói tầm bậy. This one is going to go to Avicii hell. Cái ông này sẽ đọa địa ngục vô tỳ, a tỳ đó. Serious, you better repent. Phải sám hối đó. Sell your wife, sell your children. Repent. Bán vợ bán con này mà sám hối nhưng thôi. Man, this is very serious. You don't talk like that. I'm sorry, you're not my disciple. I renounce you. Thầy từ bỏ nó, không phải học trò của thầy luôn. I don't want to be associated with him. Mấy cái người như vậy mình không dám liên hệ với họ. Okay? Nice knowing you. Don't talk like that. The Buddha does not create offenses. Đức Phật không có tạo nghiệp. That's not possible. Why is that? Tại sao như vậy? Why don't Buddhas create offenses? Hả? Tại sao Đức Phật không có tạo nghiệp? Because Buddhas have no egos. You cannot create offenses unless you have an ego. Only egos create offenses. Cái việc tạo nghiệp vẫn còn cái bản ngã mới tạo nghiệp. When the ego is destroyed, you no longer create offenses. There's no one who's creating offenses. Okay? Một khi cái việc diệt cái bản ngã rồi đó, không còn ai mà tạo nghiệp nữa. Is that clear? It's no more ego. How can you possibly create offenses? Không còn bản ngã sao tạo nghiệp được nữa? Is that clear? Deviant. This person is deviant. You know. Careful. Okay. Don't associate yourself with deviant people. Mấy cái người mà gian tà như vậy phải né họ. Okay. Yeah, that's right. Yes. Give her the thing. Wait for the microphone, please. Fourth stage Ara make offenses too? No. They don't? Wow. You need an ego in order to create offenses. Cái việc muốn tạo nghiệp phải có cái bản ngã mới tạo nghiệp được. Is that clear? When there's no more ego, there's no more offenses being created. Không còn bản ngã, không tạo nghiệp được nữa. It's not possible. Okay? Any other questions? Thắc mắc gì khác không? So why do we talk about this? So the Buddha, the proof is that the Buddha, after you become a Buddha, Shakmina Buddha no longer creates offenses. Sau khi Đức Phật thành đạo rồi, Ngài không còn tạo nghiệp. However, he still
got sick, vẫn bình như thường. Yes or no? He still bled, okay, vẫn còn bị thương như thường. It's because from prior offenses. Đức Phật vẫn bị bệnh, vẫn bị chảy máu là tại vì đó cái nghiệp báo của lúc trước. He used to kill Devadatta. Lúc trước đã từng giết Devadatta, tại vì Devadatta đòi tới nó giết Đức Phật lại. Now Devadatta is intent upon killing the Buddha, okay, and made his blood, made him bleed, và Devadatta khiến Đức Phật chảy máu luôn. So far so good. Okay, the deviant guy has another question. Cái ông mà tà ác này có một cái câu hỏi. Hey, you have the microphone. Okay, go. Thầy, mấy người mà đới nghiệp giảng sanh về Tây Phương Cực Lạc á, không còn khổ nữa. Vậy sau này mấy người đó thành Phật, người ta phải trả cái nghiệp sao hả thầy? He says, what about the people who brings the karma to the Pure Land and becomes a Buddha? What happens to them? What happens when you go to the Pure Land? Khi quý vị tới Tây Phương Cực Lạc, okay? Your creditors have no way of getting at you. Vì quý vị tới Tây Phương Cực Lạc thì những cái chủ nợ quý vị nó không tới nó đòi được. They cannot make a claim on you. Not possible for them. It's too far. Xa quá. It's like you're skipping town. Như trốn vợ bỏ đi vậy đó. Like you skip town on your wife or your husband. Giống như trốn chồng bỏ đi, trốn chồng bỏ ra khỏi nước vậy. Just like you run away from your husband, run away out of the country. Okay? That way the husband cannot get at you. Thành cách nào chồng tới đòi mình được hết đó. That's similar to the going to the Pure Land. Nhưng mà qua Tây Phương Cực Lạc. But after you become a Buddha, sau khi quý vị thành Phật á, okay, then the husband can still have a way of getting at you. When you go to an impure land, sau này quý vị rời cái cõi tịnh độ rồi tới mới cõi bất tịnh đó, thì cái chủ nợ có quyền đòi quý vị. So in the Pure Land, your creditors cannot get at you. Thì qua cõi tịnh độ đó, cái chủ nợ quý vị tới đó đòi không được. They cannot come. They cannot access you. However, when you as a Buddha move to an impure land, sau khi quý vị thành Phật rồi, mà đi ngao du cái cõi bất tịnh đó, nó tới nó đòi ráng mà chịu. Just like when you travel nowadays, in America you're safe from the terrorists, most of them. But when you travel outside the country, then you are exposed. Giống như cái xứ này mình có xứ Mỹ này mình có được bảo vệ cho cái tụi giặc khủng bố, nó khó tới nó hại mình. Để cái vị dời cái xứ Mỹ này qua tiểu bang cái xứ quốc gia khác thì tụi kia nó có lộng hành hơn nhiều. Does it make sense? The same thing, okay? You have to go to an impure land before your creditors can make a claim on you. Nên quý vị phải dời qua cái cõi bất tịnh thì cái tụi chủ nợ nó mới đòi được. If you stay in the Pure Land, there's nothing they can do. Quý vị tới cõi tịnh độ đó, nó rượt cái vị không được. You stay in Wei Mountain Temple, you stay from your husband. Ở cái chùa Lưu Sơn Tự này là được an toàn. So far so good. Any questions? We had some internet questions. Oh no, internet question again. Yes, go ahead and ask. These were about the hells. I missed them. Of all the things in the world, why are you preoccupied with the hell so much? This person here. There was a question if. This is a man or a woman? Let's see. I think this is Augustine from
Spain or From Spain. Oh my God, these Spanish people. or no, maybe I forgot where he's from. Like, Okay, go ahead and ask. He says, can the hells and lower realms be emptied if you achieve the highest enlightenment? What? Can the hells be emptied if you achieve the highest enlightenment? No, the hells are different from enlightenment. They're two different things. Enlightenment refers to you, meaning that you purify your mind, so that's how you become enlightened. The hells are the results of your prior karmas. So it's two different things. Does it make sense? Yeah, then we have another person asking, is it true that or he's heard, or I'm not sure if he or she, they've heard that there are more kinds of hells now due to newer imaginations and more negative kinds of thoughts of beings? She heard right. The hells are infinite. They are newly created in response to our karmas. So the more creative, more inventive we are in creating karma, for example, in the past decade or so, we have people creating the certificate deposit swaps, security swaps or whatever, to cause this worldwide downturn, recession here. Those people are going to a new hell called credit swap hells, where they'll be tortured and have a good time. Okay, so yes, new hells are being created as you create more offenses, you create new offenses, new hells are being created and are waiting for you. Thằng quý vị biết không, cái vị mà chế những cái tiền nghiệp mới đó, tạo những nghiệp mới đó, thì có những cái địa ngục mới nó đang được tạo ra, đang đợi quý vị. So it's true, yes. Okay, thành câu trả lời là đúng. Quý vị cứ tạo nghiệp đi, sẽ có địa ngục mới. All right. There's one more question is from Lynn from Kansas. Oh, yes. He's coming later. She says, why do the demons live so long, and do they have a lot of blessings to live so long, and can they be transformed to cultivate the way, although they are evil? And do they have the Buddha nature? Okay, do demons have the Buddha nature? I don't think so, but according to Buddha, yes they do. But I don't think so, because they're so evil. Hỏi là ma nó có Phật tánh là không? Thầy nói thầy nghĩ là không có đâu, nhưng điều Phật nói là có, để thầy nghĩ không có là tại nó ác quá, sao nó Phật tánh được? How can you possibly be so evil and have the Buddha nature? Sao cái người mà có xấu xa như vậy có Phật tánh được? How is it possible? You tell me. Huh? Really? Careful. Huh? Change of heart. Change of heart. Even though you're evil, you can have a change of heart. Cái gì mà you're ác cũng có thể đổi cái tâm. Boy, you're creating offenses. You notice how the father and the mother are so quiet? It's his offenses, not yours. Don't worry. He'll go to the hells, not you. Okay, so change of heart. No, think about it really. How can you possibly be so evil and have a Buddha nature? How is it possible? I ask you, this is a fair question. How can an evil person, extremely evil person, have the Buddha nature? Cái người mà cực ác là sao mà có cái Phật tánh được? Yes, Billy. I was thinking that I thought the Christmas, the green guy, the Grinch, the little green guy. Yeah, the Grinch. Yeah. The Grinch. Yes. Yeah. He have a change of heart too. There's no Grinch. What are you talking about? You're talking about Catholic thing. Please, let's not confuse Buddhism with Catholic thing. Nói là cái bên Công chúa giáo có mấy người xanh nó rất là ác, nó là tầm bậy, nó công chúa là công chúa, thiên chúa của mình là Phật chúa của mình khác. Okay?
The Buddha God is different from the Christian God. Okay? Anyone else? How can such an evil being like a demon have the Buddha nature? Cái người mà cực ác như con ma làm sao mà có Phật tính được? Please explain that to me. How is it possible? Làm sao có thể có được? Anyone, please. Huh? Oh no, that evil person. Yes, go ahead, evil person. Dạ, thầy lúc thời Đức Phật Ma Dương tới thử Đức Phật xong nếu mà xong rồi phục Đức Phật giảng thuyết pháp xong Ma Dương thành sơ quả A La Hán, thành ra cái Phật tính cũng có. He says, he cited the Buddha teaching. He says the Buddha was tested by the demon king, and he failed. So the Buddha spoke Dharma to the demon king, and the demon king certified to first stage arhatship. Therefore, he must have the Buddha nature. Yeah, I suppose it's true. Có vẻ có lý đó. But I still refuse to believe that it's such an evil person can have a Buddha nature. Nghe thì có lý thôi, được trong cái lý trí mình dùng nghĩ làm sao người ác có thể có Phật tính được. How is it possible? Seriously, how is it possible an evil person has a Buddha nature? How can you mix that? Làm sao cái cực ác với cực thiện nó rõ với nhau được? How is it possible? I ask you. Huh? Cực ác với cực thiện. How is it possible? How is it possible? Why? How? Because? Tại vì? Why? Because? How can you explain this to Westerners or a new generation? Sao giảng này cho biết những người Tây phương, những người mà cái người còn trẻ, ta học Phật pháp. How is it possible? How can you mix, oil and water? Cái ác với thiện nó không thể nào nó hoàn toàn nó khác nhau, nó tương phản nhau. Sao mà nó có chung với nhau? It's two opposite things. How can they exist? Yes. Thầy, đối với người thường người ta thấy Ma Dương là cực ác. Nhưng mà đối với người tu, nếu có Ma Dương tới thử để người ta tu thành đạt, nên thành ra Ma Dương là giúp những người tu. Và những người tu không thấy Ma Dương là cực ác hả? This guy is weird. He says the demon kings are helping the people cultivate, become enlightened. So I asked him, so you don't see demon kings as evil? No? So he doesn't see demon kings evil. This guy is so evil. That's my proof right there. Bằng chứng cho quý vị thấy ông này cái nhìn cực ác mà không thấy cực ác là rõ ràng cái người này là ác. Thì so deviant. Okay. From now on, let's take a photo of him and put out there in bulletin board. This is evil person. Please beware. How is it possible? Huh? Yes, ma'am. Or the smartest people can cause the most harm. What? It's a duality, somebody. Let's suppose somebody is so blessed that he becomes a president, but being a president, he can be the worst evil guy. Are we talking about the current president? Sorry, I couldn't help myself. Because of that, I recused myself from answering her comment. Yeah. How evil. Yes. He said the Buddha nature hasn't got the chance to become good yet.
Then why, how can it be the Buddha nature? It's not even good yet. Cái Phật tánh mà nó không phải thiền thì làm sao gọi là Phật tánh được? Huh? Answer is, I don't know. Thầy đâu có biết đâu. You have to become enlightened, then you know. Cái giác ngộ mới trả lời được. Okay? So what's the original question from Kansas again? I don't know, there's more. Hmm? There's more. What's the original question? What's the original question? We have a question we need to answer. If they're able to cultivate, and if they have the Buddha nature. That was the original question. Hmm? The original question was if the demons can cultivate and if they have the Buddha nature. But Is that a question or a statement? that was a question, whether they can cultivate and whether they have the Buddha nature. Ah, okay. The answer is yes, they have the Buddha nature, and yes, they can cultivate. Câu hỏi là ma có tu được không và có Phật tánh không? Thì nói có Phật tánh và có thể tu được. Okay. Anyone can cultivate. Ai tu cũng được. It's a matter of you deciding to cultivate. Cái vị quyết định tu là không tu thôi. And we know somebody hasn't decided to cultivate yet. Rõ ràng nó chưa muốn tu nữa. Okay, here's what happened. First of all, okay, demons are just demons. Okay, ma là chuyện ma. It's true that they are up there because they have a lot of blessings. Okay, muốn lên cõi thiên ma, cái vị tạo rất nhiều phước mới lên được. It's true, they have tremendous blessings. Okay, and because of those blessings, sometimes the blessings, extreme blessings can go wrong. Nhiều cái phước nhiều quá nó không có tốt. Okay, you have so many blessings that you become evil. Thành cái chứng minh bằng chứng quý vị thấy nhiều cái phước nhiều quá nó trở thành người ác. For example, you heard of evil emperors, haven't you? Quý vị nghe chàng những cõi thiên nhân gian mình có gọi là những cái vua, những cái hoàng đế mà tà, vậy là cực ác, đúng không? Like who? Who's an evil emperor? You can think of, Tần Thủy Hoàng, Chín Sự Hoàng. Cái ông Tần Thủy Hoàng là cực ác. He's so evil. Okay? But you become an emperor because you have the blessings. Tại muốn làm hoàng đế và có cái phước mới làm hoàng đế được. However, those blessings actually facilitated his evil. Okay? His being evil. Thành ra cái phước làm hoàng đế đó nó tạo cái duyên để ông trở thành cực ác. Alright, so it's possible for you to have a lot of blessings and still be very evil. Thành quý vị có nhiều phước là quý vị vẫn có thể ác được như thường. Similarly, you can have a lot of blessings and yet you become good. Ngược lại, quý vị cũng có nhiều phước mà trở thành cực thiện. For example, you have a lot of blessings and you manage to go to the Pure Land. That's a proof right there where you have a lot of blessings and you lean towards extreme goodness. Okay? Quý vị có phước thành quý vị qua được Tây Phương Cực Lạc và chỗ đó quý vị trở thành cực thiện. The longer you stay there, the more you become good. Okay? So what happened is that good and evil is all relative. Thành cái cực ác cực thiện nó đều là nó tương ưng với nhau, nó tương phản với nhau. And like the comment made earlier, it's its duality. It's a duality, the nature of things. Cái đó là cái sự tự nhiên của cái trong cái vũ trụ này. You need the two opposites for
for the material world to exist. Cái quải vật chất này nó cần có cái nhị nguyên mới có thể tồn tại được. The material world is made of opposites. Cái quải mà nhân gian này đó, nó được tạo ra do cái nhị nguyên. Okay? And because of that, when you're able to transcend the duality, the dual nature of things, you can certify the Buddhahood. Thành quý vị nếu mà vượt qua được cái nhị nguyên đó, trở thành nhất nguyên, quý vị trở thành Phật được, trở về lại cái Phật tánh quý vị. So you transcend your duality, you return to you transcend duality, and that's how you reach the Buddhahood. That's how you rise above the evil, extreme evil, as well as extreme good. In fact, if you are extreme evil, you still have a chance to transcend it and certify the Buddhahood. Cái vị cực ác vẫn có thể có cơ hội để mà vượt qua được và trở thành Phật. However, similarly, if you are able to transcend your extreme goodness, that's how you certify the Buddhahood as well. Tương tự như vậy, phía bên kia đó, quý vị phải vượt qua cái cực thiện, quý vị mới trở thành Phật được. So even on the good side, you need to transcend the extreme goodness in order for you to become a Buddha. Is that clear? So it's a matter of transcending duality. You either transcend the evil or transcend the goodness. That's how you certify the Buddhahood. Okay? Yeah. However, keep in mind that cultivation, okay, in order for you to transcend duality, is much faster to stay on the good side, much more direct. Nhưng đều khi mà tu hành đó, cái vị lúc mà đường tu hành đó, cái vị giữ cái thiện đó, thì cái vị trở thành Phật nó lẹ hơn là cái vị đi chọn con đường ác. Okay, it's much faster, much less suffering. Cái vị mà chọn cái con đường mà thiện đó, thì cái vị trở thành Phật nó lẹ hơn nhiều. Case in point, there's proof. Okay, có cái bằng cớ đàng hoàng, bằng chứng đàng hoàng. The Buddha, Shakyamuni Buddha, okay, chose to dwell on the goodness side. Đức Phật Thích Ca Mâu Ni đó chọn con đường thiện. That's how he became a Buddha. Vì vậy ngài trở thành Phật. Is that clear? In contrast, his arch enemy Devadatta chose the evil side. Ngược lại, ngài Devadatta đó là chọn con đường cực ác. Okay, that's why. Where is he right now? Hiện bây giờ ở đâu? He is rotting in the Vichy hells right now. Hiện bây giờ đang ở địa ngục A Tỳ. Yes? He's in a Vichy hell, and whereas Shakyamuni Buddha has certified the Buddhahood already. Cái ngài Devadatta hiện bây giờ đang ở địa ngục A Tỳ, mà trong đó Đức Phật Thích Ca Mâu Ni đã thành Phật rồi. However, in the future, Devadatta himself will become a Buddha. Bây giờ trong tương lai đó, ngài Devadatta sẽ trở thành Phật. Shakyamuni Buddha said so. Ngài Thích Ca Mâu Ni đã tiên tri trước rồi. Shakyamuni saw in the future. He said, in the future, Devadatta will also become a Buddha. Trong tương lai, Đức Phật Thích Ca Mâu Ni nói rồi, trong tương lai Devadatta sẽ trở thành Phật. But a very distant future, trong tương lai rất là xa xôi. Is it clear? So that's why, that's a proof right there that in cultivation, if you have the proper guidance and stay on the good side, okay, you transcend duality a lot faster than you choose the evil side. And đó chứng minh cho quý vị thấy rằng quý vị tu hành đó,
mà được cái sự hướng dẫn đúng đó, thì giúp cái vị chọn con đường cực thiện, cái vị đắc đạo nó lẹ hơn là cái vị chọn con đường cực ác. Is it clear? Eventually, you will all become Buddha. Tất cả các vị trở thành Phật. Everyone will become a Buddha. It's a matter of time. Vấn đề thời gian thôi. Any questions? Is Kansas happy with the answer or you still have problems? Bên câu hỏi trên mạng có ai còn thắc mắc gì nữa không? Any problems? Any follow-up questions? No? There was more comments, but not really questions. Okay. All right. There's a different person's question. Yes. This one says, hell is only visible or presented to the being who has created the corresponding offense. Is that correct? Hell would not appear to a pure being without that offense. I wouldn't put it that way. The house is where you go and receive. You go there to receive your retribution. So it's not presented. You go there. You send there to undergo your retribution. So it doesn't manifest. You being sent there. You being assigned there. Okay. It's just like you're in the armed forces. You're assigned to Germany. You're assigned to South Korea. Okay. Giống như trong lính vậy đó. Cái vì người ta gửi lính thì được gửi qua xứ này, qua tiểu bang khác này nọ, là tại vì được gửi, chứ không thể nào nói là cái địa ngục là nó hiện ra cho quý vị. No, you're being sent to those places for you to receive the appropriate punishment. Gửi tới đó để mà được bị trừng trị. Okay, to undergo your retribution, để mà trả cái quả báo của mình. All right. Going back to slide 87, tấm 87. Inwardly and outwardly, there's bright penetration. There is no different from the West. Meaning that whenever when you keep on contemplating your three poisons, một khi mà quý vị kia cứ hồi quang phản chiếu mà chiếu cái tam độc của mình, nhìn cái lỗi lầm của mình. If you only illuminate your own mistakes only, that's how you cultivate. Tu nó phải như vậy. Okay? Whether your husband makes mistakes or not, it's none of your business. Okay? That's his problem. You're going to hold his house. And especially the evil husbands, they go to their own house. You don't have to worry about that. Okay? You only look at your own greed, anger, and stupidity. Mình chỉ nhìn thấy cái tham sân si của mình thôi. All right? If you look at that like that, it's called inward illumination. Cái đó gọi là hồi quang phản chiếu. Is it clear? When I first learned Buddhism, Mahayana, I didn't understand what this constant illumination. The illumination is a Chinese way of saying, mind your damn business. Excuse my language. Okay, mind your own business. Okay, look at your own anger, look at your own greed, look at your own stupidity. Don't look at others. Nói cách khác, lúc mà thầy tu, thầy không hiểu cái chữ hồi quang phản chiếu là cái nghĩa gì. Nghĩa rất là giản dị. Chỉ nhìn tới cái lỗi của mình, đừng nhìn lỗi người khác. Do not look at others people's faults. Stop. That's nonsense. Look at your own faults only. Một khi mà quý vị biết nhìn được cái lỗi của mình thôi đó, okay, and you stop those transgressions, you stop making those mistakes. Nhìn cái lỗi mình để mà ngừng làm những cái sai lầm đó. Okay, that's when you do that. Okay, it's called inward illumination. Thì bởi vậy quý vị mới gọi là chiếu ở trong đó, hồi quang phản chiếu. Okay, mình chiếu ở trong thôi. What about outward illumination? Còn cái chiếu ra ngoài để làm cái gì? After you able
to become a Buddha, you become enlightened. That's when now you look outside. Sau khi quý vị đắc đạo rồi mới quý vị nhìn ra ngoài. Before you become enlightened, mind your own business. Trước khi quý vị đắc đạo, chỉ nhìn lỗi mình thôi, đừng nhìn lỗi khác, lỗi người khác. You only look at your own mistakes. You don't look at others. Okay? After you become enlightened, that's when you look at others' mistakes. Sau khi quý vị đắc đạo rồi, quý vị mới nhìn cái lỗi người khác. Why is that? In order to teach them. Nhìn cái lỗi người khác để dạy người ta. Before you become enlightened, you have no business teaching others. Trước khi mà quý vị đắc đạo đó, quý vị không nên dạy người ta. Is that clear? Okay? If you look at other people's faults before you become enlightened, you will not become enlightened. Nếu quý vị chuyên môn nhìn cái lỗi người ta, thì quý vị không thể nào đắc đạo được. It's not possible. Any questions? Ai có vấn đề gì không? This is such a fundamental mistake that people make. Đây là một cái sự lỗi lầm rất là căn bản mà mọi người tu hành làm sai lầm. Cultivation is always relentlessly looking at your own mistakes. Cái tu hành đó, mình chỉ nhìn cái lỗi mình hoài, cái nhìn thấy lỗi này tới lỗi khác. It's very, very difficult thing to do. Nó rất là khó. Because the more you look at your own mistakes, tại càng ngày cái vị nhìn cái lỗi của mình đó, the more you discover how ugly, how impure, how defiled you are, how unattractive you are. Một khi cái vị nhìn cái lỗi của mình đó, cái càng ngày càng thấy con người mình nó rất là tởm, ghê gớm vậy sợ lắm. Yes? That's how you destroy your ego. Thì như vậy quý vị mới diệt cái bản ngã được. As long as you find something attractive by yourself, it's very difficult to undo your ego. Tại vì quý vị cứ nghĩ là mình hay đó, là khó mà bỏ bản ngã đó. Any questions? You think you're so cool? Then you cannot let go of your ego. Quý vị cứ nghĩ là mình giỏi, mình tài, quý vị không thể nào bỏ được cái bản ngã mình đâu. It's not possible. Questions? And that's why cultivation is really counterintuitive for most of you. Thành bởi cái tu hành nó đi ngược lại cái sự hiểu biết của quý vị, đi ngược lại cái suy nghĩ của quý vị. Okay? Questions? We have another internet. Yes. Lynn asks, so does this mean I cannot teach my niece and nephew not to be greedy, angry, or stupid, or point out to them to let go of the three poisons so they have less suffering? No, I'm not saying you should not teach. I'm just saying that it's perfectly okay to share your knowledge. Okay, you don't say the way you help others is by knowing your limitations. Đây có nghĩa là mình có nên giúp người khác là không? Thì nó phải giúp người khác. For example, not just you. What about us monks? I'm not enlightened yet. Thầy chưa giác ngộ. So if I wait to become enlightened, okay, then I could be dead before that happens. Nếu mà thầy cứ đợi thầy đắc giác đạo, chắc là thầy chết trước khi mà đắc đạo. And worse yet, you become dead before you have a chance to teach you. Và tệ hơn nữa là có thể quý vị có thể chết trước khi mà thầy có cơ hội dạy quý vị. And worse yet, I have no money to pay for the mortgage. Tệ hơn nữa là không có tiền nữa mà trả tiền nợ tiền nhà bán. Okay, so therefore, here's a problem inherent to this process. Cái này nó vấn đề nó căn bản như vậy nè. Okay, for us monks and nuns, most of us are not enlightened. Đại đa số những cái người tăng ni đó không có giác ngộ. Does it mean they should not be teaching? Có nghĩa là họ không dạy là nên dạy là không? What do you think? Should they be teaching or not?
Dạy là không. Yes, sir. See, now I have a very, very personal opinion here, and he's going to attack us. Some of them shouldn't be. See, what did I tell you? Ông này ông nói là Because they're misleading people like crazy. they're misleading people like crazy. Monks and nuns like me mislead people like crazy. That's why he's driving it. Ông này nó siêng nó xéo, nói những người tu sĩ như thầy, cái loại như tu sĩ như thầy là đi chuyên môn lường gạt người ta. Thank you very much. What's your name again? Where are you parked? Huh? So what do we do? It's a fair question. These internet questions are very difficult to answer because you cannot see their face. You don't know where they parked. It's unfair. Okay? So what do? Should we teach or not? Nên dạy là không dạy? Yes, sir. This is an opinion, of course, but I would say you should teach to the limit of what you know for certain is true. You teach to the limit of what you know is true. So typical, confuse people's answers. But the nature of confusion, you don't know the extent of your confusion, sir. See I'm merely pointing out to you, sir, when you're confused, you don't know the extent of your confusion. How do you know? It's called confusion because you don't know. See the problem? Yes. So the answer is, it's incorrect. It sounds logical, but it's not logical. I just destroyed his thesis. And this is when I shake my legs and never mind. So what do you teach or not? When you're not enlightened yet, what do you teach? My personal opinion, I would not want to teach. Because as you said, I maybe sincerely want to help you, but if I don't know how to help you, I should shut up. Because if I mislead you, it could be dangerous for you. Okay? Thành đối với cá nhân thầy đó, thì thầy không dám dạy. Tại sao? Tại dạy đó, mình nghĩ mình giúp người ta, lỡ mình hại người ta là sao? Let me point out to you, for example, parents, okay? They feel compelled to teach their children. Chẳng hạn như, cho cái ví dụ đó, cái bậc cha mẹ đó, nghĩ là mình cần dạy con cái. But you know what? 99.9999% of the times, the parents are leading their children the wrong way. Cái khổ là đại đa số bậc cha mẹ đó dạy con cái sai lầm. Yes or no? Absolutely. And I know of one person who's teaching his family right. The rest of the families I know, the parents are teaching it wrong. Thầy biết một người bậc người cha này dạy con đúng rồi, còn đại đa số những người cha mẹ khác dạy trật hết. So what do you do? Okay. Yes, sir. You muddle through as best you can. That is just what people do. People do that. It's not because the real dynamics behind it is that you justify by saying you do the best you can. Cái lý luận người ta thế gian nói là mình
tận lực, mình giúp hết sức của mình. That's what everyone is saying, yes? Yes. That's how you justify to yourself. I'm the mother. I cannot sit here and do nothing when my son is making a mistake. Nói tôi là mẹ, thấy con mình làm sai, tôi không thể nào tôi ngồi yên được. Yes? That's your rationale. That's how people put it. Okay? But what you don't understand behind it is that there's some retribution involved. Because in the past, your son misled you. That's how now you're misleading your son. Sự thật á, it's funny, huh? It's so sad. You should not be smiling and laughing because it hurts. Because what happened is that the reason that we're helping our children, feeling we should be helping, actually we're misleading them because in the past, our children misled us. So you have this complex mess of things where we mislead each other, lifetime after lifetime. Nên quý vị biết cái sự thật á, là mình á, là mình tạo cái quả nghiệp với nhau. Trong quá khứ nó dẫn đường mình sai. Bây giờ kiếp này mình dẫn đường nó sai, kiếp sau tới nó đòi nợ. Now next lifetime they come back and make us pay for that. The next lifetime we make them pay for it. It's forever. This vicious cycle of karmas and retribution. Thành cái cuộc đời nó nguy hiểm như sợ. Tại quý vị thấy không? Cái nghiệp với quả báo này nó trùng. Okay? This is what the Avatamsaka call trùng duyên khởi. Layer upon layers of conditions arisal. We mislead them, they come back mislead us, and then we mislead them again, and on, layer after layer after layer after layers. Okay, it's non-stop, and that's the nature of our existence. Cái cuộc sống mình nó như vậy. That's the way it is. You can argue all you want; it doesn't matter. You can say because I must, because I'm a teacher, because I cannot do anything. And all the reasons are simply are nonsense. We compelled to do that because of our karmic retribution. Doesn't matter how you justify it. Không cần cái vị có lý không có lý. Cái nghiệp báo mình nó tạo cái duyên nó trùng nó như vậy. Okay? So, you can blame me for misleading you today and say I'm giving you a lot of nonsense because I'm not enlightened and I'm giving you junk because you know I need money to pay for my car and so forth. Okay? Ngành cái vị nói là ngày hôm nay thầy gạt cái vị là tại vì cái vị cần tiền này nọ. Okay? It's all true. But because you did it to me too in the past. Tại quá khứ cái vị đã từng gạt thầy rồi. So you get what you deserve. Okay? If I had my choice, nếu như thầy có sự lựa chọn đó, okay, I would rather not be teaching. Thầy không dạy đâu. See, my only excuse is that my teacher told me to start teaching because I didn't want to teach. Thầy không muốn dạy mà tại ông thầy không bắt. So in this case, in my personal case, because it's all my teacher's fault. Trường hợp thầy là tại vì lỗi của ông Tiên Hóa. He forced me to teach. All right? So in a Chinese system, it's very interesting. Thành cái hệ thống, I'm pointing out this to you, it's very interesting. In a Chinese system, in a Mahayana system, you don't teach until your teacher tells you to. Cái hệ thống bên Đại Thừa mình là mình không dạy, trừ phi ông thầy mình bắt mình đi dạy. Until then, you don't teach. Tới đó mình không dạy. Okay? Because we know that we are so confused that teaching people the wrong thing is not necessarily helpful. Thành ra, mình dạy mà không giúp người ta thì hại người ta nhiều hơn. Okay? In our system, in Mahayana, we don't teach. Cái hệ thống Đại Thừa mình không có dạy. Okay? What are we? Do not blame monks and nuns because yes, we are confused. Thầy nói công nhận cái vị người xưa tăng với ni chúng tôi là
mê muội. We are confused. I admit to you. We are confused like hell. Chúng tôi rất là mê muội. Okay? But our purpose, okay, is to be the field of blessings. Để cái công vụ chúng tôi đó là làm cái phước điền cho quý vị. One of our primary purposes is to be a field of blessings. Một cái công chuyện rất quan trọng chúng tôi làm đó là làm cái phước điền cho quý vị. You know that? That's our role, is to become a field of blessings. Là làm cái phước điền cho quý vị. Why is it important? Okay? We are field of blessings in order for you to have enough blessings to become enlightened. Chúng tôi làm phước điền cho quý vị để quý vị có đủ phước để mà đắc đạo. If you don't have enough blessings, you cannot become enlightened. Quý vị không đủ phước, quý vị đắc đạo không có được. So therefore, one of our jobs is to help you by being a field of blessings. Thành một cái công tác chúng tôi làm là làm cái ruộng phước điền cho quý vị. Okay? So we may be confused. Mặc dù chúng tôi mê muội, we definitely have very little wisdom. Chúng tôi rất ít trí huệ. However, in receiving offerings from you, khi chúng tôi nhận cái của cúng dường của quý vị, that's how you become enlightened. Để quý vị đắc đạo. Not us. We're stupid enough to receive your offerings. It's our stupidity, not your stupidity. Nên chúng tôi nhận của cúng dường quý vị là lỗi chúng tôi, không phải lỗi của quý vị. With this thing here, we choose. Okay? Our role is to receive your offerings in order for you to become enlightened. Cái công việc của người tăng đi là nhận của cúng dường quý vị để quý vị có cơ hội để đắc đạo. We don't necessarily have to teach you. Chúng tôi không cần dạy quý vị. But we need to be your field blessing. Chúng tôi phải nhận của cúng dường của quý vị. How does that work? Because if we accept your offerings, okay, we lose our blessing. Mỗi lần chúng tôi nhận của cúng dường quý vị, chúng tôi mất phước của chúng tôi. When our blessings run out, what happens? We return to lay life. Một khi mà chúng tôi nhận của cúng dường quý vị quá lố đó, chúng tôi phải trở hoàn tục lại. That's a beautiful robot system. Quý vị thấy hệ thống nó tuyệt vời dễ sợ không? So if we receive offerings from you, if we're not careful, our blessings run out, we're done. We cannot receive your offerings anymore. Next group have to receive offerings, not us. Thành chúng tôi mà nhận quá lố đó là phải hoàn tục, không thể nào nhận tiếp được. Tại hệ thống nó hay ở đó. So therefore, those of us who are smart, we receive offerings from you, we make sure that we cultivate, we generate more blessings so that we can continue to receive offerings from you. Thành cái người mà biết pháp, biết đạo đó, là mặc dù ta không cần giác ngộ, we do not need to become enlightened, but we need to survive. That's all we need to do. We need to generate more blessings, then we receive offerings from you. Thành chúng tôi đó phải tạo phước nhiều hơn là cái của cúng dường quý vị. That's how we survive. Okay? That's ingenious. Cái đó là cái hệ thống nó tuyệt vời. Only the Buddha thought of it. Đức Phật mới chế ra cái hệ thống như vậy thôi. It's so ingenious. Hay dễ sợ. So, on one hand, you have a place for you to create blessings. And chúng tôi là cái cơ hội cho quý vị tạo phước. At the same time, simultaneously, we have to be in our toes in order to survive. Mà chúng tôi phải khôn ngoan. The monks and nuns who only take offerings and don't cultivate, they don't stay monks and nuns very long. Những cái người tăng ni mà chỉ nhận cúng dường mà không chịu tu đó, họ có ở tăng làm tăng ni không có lâu đâu. Okay? And if we work hard and create more blessings for ourselves, we should become a Buddha before you do. Và nếu chúng tôi sợ
sợ về hoàn tục, mà chúng tôi chịu khó tu hành á, thì chúng tôi sẽ trở thành Phật trước quý vị. Isn't that beautiful? So the answer to the question is should we teach or not? Thành chúng tôi cái câu trả lời là chúng tôi phải dạy là không dạy. We don't necessarily have to teach. Chúng tôi không cần phải dạy. Okay? We need to do whatever it takes to generate more blessings. Chúng tôi phải cần làm cái gì để tạo phước ra thôi. Okay? If we take out your offering and go build a bridge, chẳng hạn như quý vị chúng tôi lấy cái tiền cũng như quý vị xong xây một cái cầu, or build a school, hoặc xây một cái trường học, or build a hospital, hoặc xây một cái nhà thương. Okay? Does it help us create more blessings than you're receiving? Nó tạo nhiều phước hay là đủ phước để mà nhận cuộc cúng dường quý vị là không? Answer is no. Absolutely not. You dead if you do that. Cái người xuất gia lấy cái tiền cúng dường để xây cầu cống, để xây trường học, để xây nhà thương sẽ hoàn tục. It's not enough. We got to do a lot more than that. I'm saying this because I take this opportunity to share with you my personal viewpoint of the monks and nuns should not take the offerings, the money and do worldly things. Thành là quý vị biết không? Thì cái cơ hội là xin phép để thầy chia sẻ cùng quý vị cái quan niệm của thầy. Những người xuất gia đó không nên lấy của cúng dường mà làm những chuyện thế gian. Okay. Building a hospital is a worldly undertaking. Xây một cái nhà thương là một cái chuyện của thế gian. Okay? Building a bridge is a worldly undertaking. Xây một cái cầu cống là một cái chuyện thế gian, phải. Okay? We need to cultivate. Chúng tôi phải tu. Okay? The best way to survive is to cultivate. Cách duy nhất, tốt nhất để mà tạo phước, để nhận của cúng dường là tu. That's the best way. Okay? When you do that, you don't need to teach. Lúc đó quý vị tu, quý vị không cần dạy. They just come and observe you. That's all they need to do. Học trò nó tới, họ nhìn quan sát quý vị thôi. Does it help? Đồng ý là không đồng ý? The old monk says he agrees. Will the rest of you? It's survival. You don't understand. This is a beautiful system. It's not about teaching. It's about surviving. The system forces us to find ways to survive. Trong cái hệ thống này, người xuất gia nó rất là tuyệt vời. Là chúng tôi phải tìm cách để mà sống sót. Because we make a mistake, we don't last very long. Chúng tôi làm đi đường sai là không ở lâu được đâu. Okay? Don't be enamored by the size of our temple. Đừng có nhìn mấy cái chùa mà nghĩ là ông thầy này giỏi hoặc là sư cô này quá biệt tài. No, it's about whether you can generate enough blessings to justify for the big temple. Thành cái vị nhìn cái chùa là phải hỏi là cái người sư này đã làm cái gì để xứng đáng để mà có thể có cái chùa lớn như vậy. Okay, and not fall. Cái chùa lớn nó dễ đọa, dễ sợ. The bigger the temple, the easier it is for you to fall. The faster your blessings run out. Phước nó còn vơi, còn lẹ hơn nữa. Okay, so typically there are two phases. Có hai cái giai đoạn. The first phase is that we need to survive. Okay, we don't necessarily have to teach. Vấn đề cái giai đoạn đầu tiên đó là chúng tôi phải cần sinh tồn để mà làm người xuất gia. Okay, so the first phase for us left home people is to minimize our offering requirements. Là cái phước đầu tiên hết đó, cái người xuất gia là phải biết tiết kiệm những cái của cúng dường, mình cần cái của cúng dường. That's why in our world we eat one meal a day. Trong thế giới chúng tôi ăn một ngày một bữa. Okay, we don't sleep on large beds. Chúng tôi không ngủ trong cái giường lớn.
We don't drive Mercedes, không lái chiếc xe Mercedes. Maybe red cars only. Những cái xe đỏ là miễn, ngoại lệ. Okay. We don't necessarily. My master, for example, never build a big temple. Ngài Tiến Hóa chẳng hạn, ngài không bao giờ xây một cái chùa nguy nga đồ sộ ấy. Not my teacher. Never had a fancy temple. Không bao giờ có một cái chùa mà nguy nga hết đó. Okay? That's called minimizing your requirements. Cái đó là tiết kiệm. Okay? Because you need blessings to cultivate. Tiết kiệm cái đó để mà tu. Okay? Yes? Someone offers you big fancy temple, then it's perfectly okay to take it. Người ta cũng cái chùa thiệt là nguy nga đồ sộ, thì mình đương nhiên phải nhận rồi, mình phải miễn cưỡng mà nhận. Wow, you are reluctantly accepted. Mình miễn cưỡng mà mình chấp nhận. Yeah, it's reluctantly. So what my point here is that the first phase, when you're not enlightened yet, you receive the offerings in order to have enough to cultivate. Thành cái bước đầu đó, đừng có tham chùa lớn. Don't go for the big temples. Don't go for the big bank accounts. Don't go for a lot of disciples. Đừng có tham đệ tử, đừng có tham chùa, đừng có tham nổi tiếng. You need to conserve your blessings in order to cultivate. Mình biết tiết kiệm cái phước để mà tu. Okay? And after you become enlightened, sau khi quý vị được phước rồi đó, okay, then you need to teach in order. Sau khi quý vị đắc đạo rồi, quý vị phải đi dạy. Để làm cái gì? In order to become a Buddha, you need to teach. Muốn thành Phật á, phải đi dạy. Không dạy không thành Phật được. You don't teach, you cannot become a Buddha. Oh, that's so depressing. It's so depressing. Yeah. Isn't it? Yeah. Speak for yourself. Yeah. I'm a lot more depressed than you think. So that's why don't teach prematurely. Thành không nên dạy quá sớm. Okay. So in the phase where you're still cultivating, you don't have real wisdom. Trong cái giai đoạn cái vị chưa có trí huệ đó. Okay. You teach by not teaching. Lúc mà chưa quý vị có trí huệ, dạy bằng cách không dạy. The better way to teach is not to teach. Khi mà chưa có trí huệ, cách dạy tốt nhất là đừng có dạy. Let them observe you. You simply follow the Buddha's teaching. Okay? That's the best way to teach by not teaching. Thành lúc mà quý vị chưa có trí huệ đó, cách mà dạy tốt nhất á, là bằng cách theo cái lời Phật dạy, theo thời ông thầy dạy. Thì cái đó cách dạy quý vị chỉ cần dạy chừng đó thôi. That's how you teach. But after you become enlightened, sau khi quý vị đắc đạo rồi đó, thì quý vị phải dạy. After become enlightened, you must teach. You have no choice. Quý vị không tránh được. Is that clear? So, in summary, the answer is, if you're not enlightened yet, don't teach. Just follow the Buddha's, the cultivation schedule that your teacher laid out for you. Thành ra, trước khi mà quý vị đắc đạo đó, quý vị theo cái lời dạy của ông thầy mình. Thì như vậy là lời huấn luyện của ông thầy mình. Thì như vậy là đang dạy cái người tại gia. So what happened is that when I was at the CTTP, okay, people came to our temple. We didn't have to teach. Lúc thầy ở Vạn Vật Thành đó, đâu cần dạy đâu. We came in, they observed us, they saw how we walk, how we eat. Người ta tới, ta quan sát thấy chúng tôi ăn ra sao, đi ăn ra sao, mặc áo quần ra sao, nói chuyện ra sao. And that's teaching without teaching. Cái đó là dạy mà không dạy. Just being ourselves, following the rules, theo cái lời chỉ dạy của ông thầy, theo cái quy cách của cái cuộc đời người xuất gia là mình dạy người ta rồi. That is teaching already.
without having to say anything. Okay? And when you talk about teaching, mà khi mình nói về cái dạy đó, let me define it for you clearly. Thầy dạy nghe cái vị chữ dạy là sao? Teaching means. It's not the same way as you folks understand teaching. Thành cái vị hiểu lầm cái chữ dạy của cái người của cái chữ dạy đó. For you, teaching is opening your mouth, okay, and revealing your knowledge. Cái vị hiểu dạy là cái vị mở cái miệng ra nói cái vị hiểu biết của cái vị gì, right? Cái tri kiến cái vị gì, right? Is that how you see teaching? Yes. I tell you what I know, right? Right? I know about electrical engineering. I know about post office. Tôi biết về cái kỹ sư. Tôi biết về cái cầu cống này nọ. It's not teaching. In Buddhism, what is teaching in Buddhism? Dạy bên Phật giáo là cái gì? Oh my God, time is up. I continue this next time. No? What? It's 2:37 already, 38 already. Huh? I'm sorry, I apologize. I forgot about time. Thầy xin lỗi, thầy hết thì giờ thầy quên phức à? Never again, okay? Không bao giờ thầy quên như này. Thầy xin lỗi, okay? Please forgive me. I continue next week. Is that okay? No? No? Huh? Answer? What's the answer? What is teaching? Teaching differs depending on which discipline you follow. Cái dạy nó khác nhau tùy cái. For us, Mahayana teaching is different from the other approaches. Cái đại thừa mình dạy nó khác. Teaching in Mahayana is to point out your greed, anger, and stupidity. It's not what we know. Okay? Teaching in Mahayana is to point out what's wrong with you. In a way that hurts. Meaning pointing out your greed, anger, and stupidity, yet you cannot see yourself. Whatever you can see is no need to point out to you. It's pointing out things you cannot see yourself. Cái dạy bên Đại Thừa mình nó khác, là dạy cái tham, sân, si mà quý vị không thể nào tự thấy được. You cannot see it yourself. That's called teaching. All right? So, for example, we explain the sixth Patriarch Sutra, which shows you the kinds of greed, indirectly show you greed, anger, stupidity that you didn't know that you had before. Okay? Giảng kinh, cho quý vị thấy cái tham, sân, si mà quý vị trước không hiểu được là cái đó là tham, sân, si. Before, you didn't know it's called greed, anger, stupidity. Right? Is that clear? Before, you didn't realize you're greedy. Before, you didn't realize it's anger. Before, you didn't realize it's stupidity. Thầy giảng kinh để quý vị thấy là cái tham là ra sao, cái sân ra sao, si là sao. Lúc trước quý vị không biết cái chuyện đó là si. Tưởng đó là hay. Before, you thought it's cool. You didn't realize it's stupidity. Okay? And that's only the first step. Đó là bước đầu thôi. And after that, you have to show them here. Not only that, don't you understand, but also what you're doing is also called stupidity. Không phải cái vị không hiểu lầm, không biết không, mà cái cách quý vị đã làm đó, cái hành động quý vị đó thực sự là cái si, chứ không phải là thông minh. It's not intelligent, it's not smart, it's stupidity. That's called teaching. Is that clear? That's the definition of teaching in Mahayana. Cái đó gọi là dạy. You see? Until you have that knowledge, you cannot teach. Is it clear now? Quý vị thấy nếu quý vị hiểu như vậy, thì làm sao quý vị dạy được?
You can call it teaching, but if you don't understand what is greed, you don't understand what is anger, what is it, stupidity, you cannot teach. It's not called teaching. Nếu quý vị không thấy được cái tham, không hiểu được cái sân, không hiểu được cái si là cái gì, làm sao quý vị dạy người ta được? It's not possible. How can you possibly teach your children about stupidity because yourself are stupid? Quý vị đã ngu, sao dạy cái người khác ngu được? Agree? All right. Time is up. Thank you.